Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 22 tháng 9 của FBNZ với những tin tức nổi bật sau. Khi Mỹ và Liên minh các nước do Mỹ dẫn đầu chưa kịp bàn bạc những kế sách chi tiết để trấn áp những mối đe dọa từ Trung Quốc trong khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, thì Bắc Kinh lại vẫn tiếp tục ngang nhiên nổi sóng tại Biển Đông. Thậm chí Trung Quốc đã vừa cử vận tải cơ hạng nặng hoạt động trái phép ở Trường Sa của Việt Nam. Trong lúc quân đội Trung Quốc đang miệt mài với tham vọng Biển Đông, thì ở phía bên kia eo biển Đài Loan, hòn đảo mà chính quyền Bắc Kinh ngày đêm chờ đợi để sát nhập vẫn tỉ mỉ rèn giũa vũ khí của mình. Thông tin mới nhất cho biết Đài Loan sẽ đưa loạt tiêm kích F-16V nâng cấp đầu tiên vào đội hình chiến đấu. Không chỉ tự nâng cao tiềm lực, câu chuyện liên tục nhận được hậu thuẫn từ nước ngoài vẫn luôn là một lợi thế của Đài Loan trong thời gian gần đây. Thượng nghị sĩ Pháp vừa thông báo sẽ đến thăm Đài Loan bất chấp cảnh báo từ Trung Quốc. Liên quan đến hợp đồng tàu ngầm hụt giữa Pháp và Úc, Đức nói cần thời gian để hàn gắn sau khi niềm tin đã bị vụn vỡ. Trở lại với những diễn biến liên quan đến Afghanistan, Taliban khẳng định không có tổ chức cực đoan nào trong nước. Bộ trưởng Quốc phòng Anh xin lỗi vì để lộ dữ liệu email của người xin tị nạn. Những thông tin đáng chú ý khác, Nga cử máy bay ném bom mang theo tên lửa tuần hành trên vùng trời biển Baltic. Quân đội Sudan thông báo đã triệt hạ thành công một âm mưu đảo chính. Độc đáo cuộc đua vịt nhựa thường niên tại Anh, những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 22 tháng 9 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Nếu Liên minh các nước do Mỹ dẫn đầu vẫn đang bàn bạc kế sách để kiềm chế những thay đổi ngang trái trong khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, đặc biệt là ở Biển Đông, mà trong đó Trung Quốc là quốc gia bị các cường quốc gọi tên đầu tiên với những động thái điển hình, thì ở phía Bắc Kinh, Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc BOA rõ ràng là không phụ lòng các nước. Nguồn tin từ tờ Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc cho biết, trong hai động thái riêng biệt gần đây ở Biển Đông, BOA đã điều động máy bay vận tải cỡ lớn Y-20 tới các bãi đá ngầm để thực hiện nhiệm vụ vận chuyển quân và tiến hành các cuộc tập trận đổ bộ trong điều kiện phức tạp nhằm tăng cường khả năng của BOA. Đáng nói, theo chia sẻ từ hạm đội Nam Hải của BOA vào cuối tuần trước, vận tải cơ Y-20 của Trung Quốc đã cất cánh từ các sân bay được xây dựng trái phép trên đá chữ thập, đá Subi và đá Vành Khăn, tất cả đều thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam, chở theo lực lượng binh lính Trung Quốc đóng quân trái phép tại những thực thể này về lại nước. Không chỉ quân đội BOA thực hiện các hành động sai trái này tại quần đảo Trường Sa của Việt Nam, mà truyền thông Trung Quốc cũng đưa tin về sự vụ này như một hoạt động hiển nhiên. Thậm chí, tờ Thời báo Hoàn Cầu còn trích lời mô tả của hạm đội Nam Hải Trung Quốc cho biết, việc vận chuyển không chỉ mới bắt đầu gần đây. Những năm trước, lực lượng BOA đồn trú tại những thực thể này đã sử dụng tàu để vận chuyển binh lính và chỉ mới nâng cấp nhiều vận tải cơ hơn để phục vụ công tác vận chuyển từ năm ngoái. Ngoài ra, việc Trung Quốc điều vận tải cơ Y-20 hoạt động thường xuyên trên đá chữ thập cũng như các đảo và đá ngầm khác chồng lớn với chủ quyền Việt Nam ở Biển Đông đã được giới truyền thông loan tin hồi đầu năm nay. Nhưng những thông tin đăng tải trên tờ Thời báo Hoàn Cầu Trung Quốc vào hôm qua 21 tháng 9 đã đánh dấu lần đầu tiên quân đội BOA chính thức lên tiếng xác nhận. Thời báo Hoàn Cầu còn dẫn lời các chuyên gia quân sự Trung Quốc cho biết, điều này có nghĩa là các sân bay mà Trung Quốc xây dựng trái phép ở Biển Đông có thể đón các máy bay vận tải lớn, có thể vận chuyển một số lượng tương đối lớn quân và nhiều thiết bị giữa các đảo, các bãi đá và đất liền rất nhanh. Đầu tháng 6, lực lượng không quân Malaysia cho biết họ đã phát hiện 16 máy bay của không quân Trung Quốc, gồm các máy bay vận tải Il-76 và Y-20 bay trên Biển Đông. Ông Uông Văn Bân, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, ngay sau đó còn xác nhận rằng không quân Trung Quốc đã tổ chức hoạt động huấn luyện định kỳ trên bầu trời ở các thực thể chồng lấn chủ quyền với các nước trong khu vực Biển Đông. Song song với hoạt động vận chuyển binh lính trái phép, trong một hoạt động khác, Hải quân Bộ Tư lệnh Quân khu phía Nam của BOA hôm 19 tháng 9 đã ra thông cáo về việc tổ chức các cuộc diễn tập đổ bộ trên Biển Đông trong cùng ngày, với 3 tàu đổ bộ thực hành thâm nhập hệ thống phòng thủ bờ biển của đối phương và đổ bộ lên các bãi biển, đồng thời đối mặt với các cuộc tấn công mô phỏng và không kích bằng tàu ngầm. Các nhà phân tích quân sự cho rằng hoạt động mới nhất đã cho thấy tiềm lực và khả năng sẵn sàng chiến đấu ngày càng tăng của BOA ở Biển Đông, đồng thời cho thấy BOA hoàn toàn có đủ khả năng và quyết tâm bảo vệ chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ quốc gia cũng như hòa bình và ổn định trong khu vực.
Trong lúc Trung Quốc bận rộn với những kế hoạch diễu võ dương oai bằng yêu sách đường chín đoạn hay còn gọi là đường lưỡi bò phi pháp đã bị Tòa trọng tài thường trực PCA bác bỏ, thì ở hòn đảo Đài Loan, nơi mà chính quyền Bắc Kinh coi là một phần của mình, vẫn đang miệt mài rèn giũa binh khí để nâng cao tiềm lực đối phó với đại lục. Tờ Taiwan News đưa tin vào hôm 21 tháng 9 rằng lực lượng phòng vệ trên không của Đài Loan sẽ đưa vào hoạt động cánh chiến đấu đầu tiên gồm 42 máy bay chiến đấu F-16V nâng cấp vào tháng 11. Trước đó, CNA tiết lộ Đài Loan đã mua 66 chiếc F-16V mới từ Mỹ và dự kiến sẽ chính thức sải cánh trong lực lượng Đài Loan vào năm 2023. Nên trong thời gian chờ đợi, họ đã nâng cấp 141 chiếc F-16AB của mình lên F-16V, bằng cách bổ sung các hệ thống điện tử hiện đại. Buổi lễ chào đón 42 chiếc F-16V ban đầu được lên kế hoạch vào tháng 4 năm nay, nhưng sự bùng phát COVID-19 trên hòn đảo đã khiến buổi lễ phải trì hoãn đến tháng 11. CNA dẫn lời một nguồn tin quân sự cho biết. Các máy bay nâng cấp sẽ được đóng tại căn cứ không quân Gia Nghĩa, trong khi những chiếc F-16V mới sẽ được đặt ở bờ biển phía đông tại căn cứ không quân Sihan ở huyện Đài Đông, báo cáo cho biết. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, một nhóm thượng nghị sĩ Pháp dự kiến sẽ đến thăm Đài Loan vào đầu tháng 10, truyền thông Pháp đưa tin hôm thứ Hai ngày 20 tháng 9. Theo báo cáo, phái đoàn sẽ được dẫn đầu bởi Alain Richard, chủ tịch nhóm hữu nghị Đài Loan của Thượng viện Pháp và cũng là cựu Bộ trưởng Quốc phòng Pháp, cùng với hai cấp phó Henri Vallini và Marc Brisson, cũng như thư ký của nhóm Olivier Cadiz. Chuyến đi hiện dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 4 đến ngày 11 tháng 10. Cơ quan ngoại giao của Đài Loan MOFA cho biết họ hoan nghênh chuyến đi dự kiến của phái đoàn Pháp. Văn phòng đại diện của Đài Loan tại Paris hiện đang làm việc với ông Richard về các chi tiết của chuyến đi. Richard nói với CNA vào tháng 3 rằng mục đích của chuyến đi là để xem cách Đài Loan đã xử lý virus corona và phát triển nền kinh tế của mình, ngoài việc thảo luận về chiến lược khu vực và toàn cầu của hai nước. Vào tháng 2, Trung Quốc đã lên tiếng phản đối chuyến đi Đài Loan trong một bức thư do Đại sứ Trung Quốc tại Pháp, Lucey, gửi cho ông Richard. Đáp lại, Bộ Ngoại giao Pháp đã trả lời trong một tuyên bố rằng các nghị sĩ Pháp được tự do đưa ra quyết định về kế hoạch công du và kết nối liên lạc của họ. Được biết, hiện tại Pháp cũng đang vướng vào lùm xùm rạn nứt quan hệ với Úc và Hoa Kỳ sau khi Canberra hủy hợp đồng tàu ngầm thông thường với Paris và chọn hợp đồng tàu ngầm hạt nhân với Washington và London. Không rõ với chuyến thăm Đài Loan sắp tới, Pháp có dự định tự vẽ nên chiến lược ổn định khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương của mình với các đồng minh EU hay không. Nói tiếp về lùm xùm hợp đồng tàu ngầm Úc-Pháp vào hôm qua ngày 21 tháng 9, phía Đức lên tiếng nhận định thương vụ hụt này là một lời cảnh tỉnh khác đối với Liên minh châu Âu để củng cố chủ quyền của chính mình, bởi sẽ rất khó để xây dựng lại niềm tin đã mất sau động thái này. Chúng tôi không thể dựa hoàn toàn vào người khác, chúng tôi phải hợp tác và vượt qua những quan điểm khác nhau của mình, những quan điểm mà luôn tồn tại ở Liên minh châu Âu, từ đó tìm ra một tiếng nói chung. Bộ trưởng Bộ các vấn đề châu Âu của Đức Michael Roth nói với các phóng viên trước một cuộc gặp gỡ những người đồng cấp của mình tại Brussels. Trong một tuyên bố cụ thể về sự phẫn nộ của khối, các đại sứ EU đã hoãn việc chuẩn bị cho một hội đồng thương mại và công nghệ khai mạc vào ngày 29 tháng 9 với Hoa Kỳ, một cuộc họp được đánh giá là một bước tiến lớn trong Liên minh xuyên Đại Tây Dương. Pháp cho biết họ đang đánh giá tất cả các lựa chọn để đáp lại việc Úc hủy bỏ hợp đồng tàu ngầm trị giá 40 tỷ đô la vào tuần trước. Đồng minh lớn nhất của EU là Đức cũng đã nói rằng Washington và Canberra đã làm tổn hại lòng tin giữa các đồng minh mà khó có thể hàn gắn lại. Trở lại với những diễn biến tại Afghanistan, hôm thứ Ba ngày 21 tháng 9, phát ngôn viên Taliban của Afghanistan Zabihullah Mujahid cho biết không có bằng chứng về việc nhà nước Hồi giáo IS hoặc các chiến binh Al-Qaeda đang ở trong quốc gia Nam Á này. Kể từ khi lật đổ chính phủ được phương Tây hậu thuẫn ở Kabul vào tháng trước, Taliban đã phải đối mặt với áp lực từ cộng đồng quốc tế để từ bỏ quan hệ với Al-Qaeda, nhóm đứng sau các cuộc tấn công vào Hoa Kỳ ngày 11 tháng 9 năm 2001. Đồng thời, ngày chính bản thân của Taliban đã phải đối phó với một loạt các cuộc tấn công do một nhánh nhà nước Hồi giáo IS tại Afghanistan thực hiện. Hai bên đã xung đột trong nhiều năm vì sự đan xen giữa các tranh chấp kinh tế và ý thức hệ. Nhánh của nhà nước Hồi giáo tại Afghanistan được gọi là nhà nước Hồi giáo Khorasan, ISISK, lần đầu tiên xuất hiện ở miền đông Afghanistan vào năm 2014 và sau đó đã xâm nhập vào các khu vực khác, đặc biệt là phía Bắc. Điều phi lý là trong khi Taliban phủ nhận sự tồn tại, nhưng nhóm cực đoan ISISK đã lên tiếng nhận trách nhiệm về một loạt vụ tấn công bằng bom ở thành phố Jalalabad, miền đông Afghanistan vào cuối tuần rồi.
Ngoài ra, tổ chức cực đoan này cũng đã nhận trách nhiệm cho vụ nổ bất ngờ tại sân bay Kabul vào tháng trước, giết chết 13 lính Mỹ và hàng loạt dân thường Afghanistan tập trung đông đúc bên ngoài cổng sân bay. Nói về chính sách điều hành đất nước, phát ngôn viên Mujahid cũng tiết lộ Taliban sẽ bổ nhiệm phụ nữ vào các vị trí trong nội các vào một thời điểm nào đó, còn hiện tại chính quyền đang nỗ lực để tạo nền tảng cho việc giáo dục các nữ sinh trung học. Một số bé gái tại Afghanistan đã quay trở lại trường học với các lớp học biệt lập vào thứ Bảy ngày 18 tháng 9, nhưng các bé gái lớn hơn phải đối mặt với sự chờ đợi đầy lo lắng, mà không rõ liệu các em có thể tiếp tục việc học ở cấp trung học hay không. Trong lúc đó, vẫn có những người dân Afghanistan muốn rời khỏi đất nước, đặc biệt là những người đã từng làm việc và hỗ trợ cho các nước ngoài trong cuộc chiến dài 20 năm. Theo Reuters, Vương quốc Anh vẫn đang tiến hành các hoạt động tái định cư cho những thông dịch viên và những người khác từng làm việc cho Anh. Tuy nhiên, một sự cố đã bất ngờ xảy ra liên quan đến hoạt động này. Cụ thể, vào hôm 21 tháng 9, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace cho biết một email từ chính sách hỗ trợ tái định cư của Anh, không biết vô tình hay cố ý, đã để lộ 250 tên tài khoản người nhận trong lúc gửi một email, trong khi đáng lý ra phải gửi đi dưới chế độ ẩn danh người nhận. Ông Wallace chia sẻ rất tiếc về sự cố này và đã mở ra một cuộc điều tra. Tôi xin lỗi những người Afghanistan bị ảnh hưởng bởi vụ vi phạm dữ liệu này và chúng tôi đang làm việc với người có trách nhiệm để đưa ra lời khuyên an ninh, Bộ trưởng Quốc phòng Ben Wallace nói trước Quốc hội. Ông Wallace cũng cho biết những người liên quan đã được khuyên thay đổi địa chỉ email của họ và các cơ quan tình báo đang đánh giá rủi ro đối với sự an toàn của họ. Nước Anh cho biết trong những chuyến máy bay rời khỏi Afghanistan, không phải tất cả mọi người đủ điều kiện tái định cư đều sẽ được sơ tán thành công kịp thời. Do vậy, những chương trình tị nạn hiện tại là để thực hiện cam kết giúp những người còn lại rời khỏi đất nước. Về phía Nga, vào hôm qua ngày 21 tháng 9, người phát ngôn chính thức của Bộ Ngoại giao nước này Maria Zakharova nhận định rằng việc tái mở cửa hoạt động của sân bay Kabul sẽ tạo điều kiện cho cuộc sống ở Afghanistan trở lại bình thường. Chúng tôi hoan nghênh việc mở cửa trở lại sân bay quốc tế Kabul được thông báo vào ngày 20 tháng 9. Nó tạo điều kiện tích cực để đất nước trở lại cuộc sống bình thường, hòa bình, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga chia sẻ. Theo bà Zakharova, nhiệm vụ tái thiết kinh tế xã hội của Afghanistan ngày càng trở nên phù hợp. Chúng tôi đánh dấu chuyến thăm của người đứng đầu WHO tới Kabul. Cuộc gặp của ông với người đứng đầu chính phủ lâm thời Taliban Mohammed Hassan Akhund sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 9, bà Zakharova nhấn mạnh. Trước đó, vào ngày 20 tháng 9, sân bay Kabul đã chính thức được khai trương cho các chuyến bay nội địa và quốc tế, sau thời gian ngưng trệ về những cuộc chiến hỗn loạn. Cũng vào ngày hôm qua, ngày 21 tháng 9, Bộ Quốc phòng Nga đưa tin hai máy bay ném bom mang tên lửa chiến lược Tupolev Tu-160 đã thực hiện chuyến bay theo lịch trình trên vùng biển trung lập của biển Baltic, cùng với sự hộ tống của các máy bay chiến đấu Su-35S và Su-27. Hai máy bay ném bom mang tên lửa chiến lược Tu-160 đã thực hiện chuyến bay theo lịch trình trên vùng trời ở vùng biển trung lập của biển Baltic. Các phi hành đoàn máy bay chiến đấu Su-35S của lực lượng phòng không quân khu phía Tây và các máy bay Su-27 của lực lượng hàng không hải quân của hạm đội Baltic đã hỗ trợ máy bay chiến đấu, tuyên bố cho biết. Tại một số giai đoạn của lộ trình, các máy bay ném bom chiến lược của Nga được hộ tống bởi máy bay chiến đấu F-16 của lực lượng không quân Ý và Đan Mạch, máy bay phản lực F-18 của không quân Phần Lan, máy bay JAS-39 Gripen của không quân Thụy Điển và cả máy bay của một số nước khác. Tổ bay của các máy bay tầm xa của Nga thường xuyên thực hiện các chuyến bay trên các vùng biển trùng lập của Bắc Cực, Bắc Đại Tây Dương, Biển Đen, Baltic và Thái Bình Dương. Bộ Quốc phòng Nga nhấn mạnh các máy bay của lực lượng hàng không vũ trụ Nga thực hiện tất cả các chuyến bay của họ tuân thủ nghiêm ngặt các quy tắc quốc tế về sử dụng không phận. Trong một thông tin đáng chú ý khác, các nhà chức trách Sudan hôm thứ Ba ngày 21 tháng 9 đã công bố về việc quân đội chính phủ vừa chặn đứng thành công một cuộc đảo chính có chủ đích và cuộc thẩm vấn các nghi phạm sắp bắt đầu. Một thông báo khẩn được phát sóng trên kênh truyền hình nhà nước vào hôm 21 tháng 9 đã nói với công chúng về âm mưu đảo chính này. Một nguồn tin chính phủ giấu tên cho biết âm mưu đảo chính bắt đầu vào thứ Hai ngày 20 tháng 9 với một nhóm binh sĩ không rõ số lượng đã có các động thái giành quyền kiểm soát đài phát thanh nhà nước Omdurman nằm bên kia sông Nin từ thủ đô Khartoum. Một nhân chứng cho biết quân đội đã sử dụng xe tăng để đóng một cây cầu nối Khartoum với Omdurman vào sáng sớm thứ Ba ngày 21 tháng 9. Theo phát ngôn viên của Hội đồng Cầm quyền Sudan, cuộc thẩm vấn các nghi phạm liên quan đến âm mưu đảo chính đã được bắt đầu. Theo Reuters, đất nước được điều hành theo một thỏa thuận chia sẻ quyền lực mong manh giữa quân đội và dân thường. Đó là kể từ khi cựu Tổng thống Omar al-Bashir bị lật đổ vào năm 2019.
Các nhà chức trách hiện tại cho biết họ đã đánh bại hoặc phát hiện các âm mưu đảo chính từng xảy ra có liên quan đến các phe phái trung thành với ông Bashar. Hãy kết thúc bản tin hôm nay bằng một hình ảnh thú vị được ghi lại ở Anh. Vào Chủ nhật ngày 19 tháng 9 vừa qua, xứ sở sương mù đã tổ chức một cuộc đua vịt nhựa thường niên. Đám đông xếp hàng dài bên bờ sông Ester ở thành phố Canterbury để theo dõi và cổ vũ cho cuộc đua độc đáo này. 4.000 con vịt vàng đã trở thành những tay đua cừ khôi, thả mình trôi theo dòng sông. Đây cũng là một sự kiện gây quỹ do câu lạc bộ Rotary địa phương tổ chức, với mỗi con vịt được tài trợ một bảng Anh, tương đương 1,37 đô la. Ngoài ra, người sở hữu chú vịt giành chiến thắng sẽ được nhận một giải thưởng tiền mặt là 250 bảng Anh, tương đương 343 đô la. Số tiền quyên góp được qua cuộc thi đua vịt thường niên sẽ dành cho các hoạt động trong nước và quốc tế. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBNC trong các bản tin tiếp theo.